Thưa các bạn, chợ nổi Cái Răng là một trong 3 chợ nổi lớn và sầm uất nhất Cần Thơ nói riêng và người miền Tây nói chung. Đối với bất cứ ai đã nhắc đến chợ nổi thì điều đầu tiên sẽ nghĩ đến chợ nổi Cái Răng, và đây là một nét văn hóa rất đặc trưng của những địa phương Tây Nam Bộ mà ai cũng mong muốn được đến và trải nghiệm ít nhất một lần trong đời. Chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ có lẽ là khu chợ tiêu biểu nhất, nơi đã từng được báo chí nước ngoài vinh danh là một trong 5 khu chợ thú vị nhất châu Á. Mời các bạn hãy cùng Tung Tăng TV trải nghiệm thực tế những điều thú vị trên sông này nhé! Nếu nhìn từ trên cao, các bạn sẽ thấy một hình ảnh thân thương, cong cong, hình chữ S rất là Việt Nam. Và khi nhắc đến chợ nổi thì ai cũng nghĩ đến một vùng đất miền Tây thân thương, mến khách với những nụ cười luôn nở trên môi. Đây không chỉ là một bức tranh mang nét đặc trưng của vùng miền mà còn là nơi hội tụ của những hoạt động diễn ra trong cuộc sống hàng ngày của bà con trên miền sông nước. Và để hiểu nét văn hóa miền Tây đặc sắc như thế nào, xin mời các bạn hãy lên thuyền cùng chúng tôi đi trải nghiệm thực tế nhất để có thể tìm hiểu được chợ nổi Cái Răng, một nét đặc trưng vùng sông nước. Thưa các bạn, chợ nổi Cái Răng nằm trên trục đường thủy sông Hậu, kênh Sáng, Sà No nên rất thuận lợi cho việc giao thương cũng như buôn bán với các tỉnh lân cận và cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Chợ nổi Cái Răng có hàng trăm ghe thuyền tụ hội với mua bán tấp nập, ghe hàng của người Việt bán trái cây, rau củ, ghe buồm của đồng bào Khmer, chợ bán cà ràng tức là bếp bằng đất nung, và nhà bè của người Hoa bán tạp hóa. Hầu như các ghe chở hàng gia dụng từ gốm sứ đến từ Biên Hòa, Sài Gòn, Lái Thiêu, các ghe chở lá, lợp nhà, chiếu, than, đước đều từ Cà Mau, Rạch Giá lên tụ họp và làm cho chợ nổi Cái Răng ngày càng thêm phong phú cũng như đông đúc. Ở đây, hàng hóa được bày bán ở chợ rất là phong phú, bao gồm có nhóm hàng nông sản, nhóm hàng thủ công, gia dụng, nhóm hàng thực phẩm chưa chế biến và chế biến sẵn và gia dụng thiết yếu hàng ngày. Cảm chờ anh chị ơi. Ai có 10.000 cho một 10.000 cái. Rồi. Cho một cốc cà phê đi.
sữa. Ai uống không? Ai uống cà phê không? Ôi trời ơi. Đây 10.000. Em uống gì không? Dạ không, em không uống. Không có. Rồi, thôi lấy con. Không biết là cái gì. Ai có 10.000 cho mượn 10.000 cái. Rồi. Đó đó. Đưa gì này 10.000 em đấy nha. Giao đây chị. Rồi đây. Ăn chia. Đấy, móc neo đậu bến quê. Thì đây, ổi à? Dạ không, xài. Xoài. Hả? Xài. Ủa có muối không vậy? Xoài đây trái nó bé một tí xíu à. Tí xíu. Rồi để ké thành bè này ra cho lấy. Còn nào nhiều không? Mấy cá? Tại thôi, bắt lên thôi. Đi hả? Đi em còn đi. Người ta bán cái gì là người ta sẽ treo cái đấy ở trên cái neo ấy. Cái bèo á, À. cái gọi là cây bèo chứ. À. Họ bán gì là họ treo cái nấy lên đó. Đây họ cũng bán đủ thứ đồ hết trơn. À. Nó cấm có một bên này thôi. Cấm có một bên nào. Tại vì xài để nhiều á, chất dầu á, dầu quá. Alo, dạ anh à. Dạ em đây. Rồi, mời mấy anh đó. Rồi mày nói chuyện rồi em không một cắm chị ơi. Gian hàng đồ lưu niệm. Em thấy chân dài cái góc đồng em vừa nó tía rồi chị ơi. Rồi mày nói chuyện mình ta qua mua sắm chị ơi. Tiền xưa, tiền ngày xưa một số bạn là không biết là cái tiền này đây. Thì ngày xưa thì nước ngoài các nước. Tiền nước ngoài các nước này. Một số đồng ngày xưa mà bây giờ một số bạn trẻ là thế hệ sau này là không biết được cái tiền này ngày xưa thế hệ 8X đời đầu, 7X đời đầu ấy mới biết được. Gian hàng bán đồ lưu niệm. Chỗ.
thậm chí ở những vùng núi thấp hơn, chúng vẫn phát triển được. Tuy nhiên, quá trình sinh trưởng và phát triển chậm hơn. Cây chôn phân bố trên mặt đất theo gắn màu vàng đỏ, đất xám hay đất sóng. Đấy, chúng ta cảm nhận được cái cuộc sống ở trên sông tuyệt vời. Phan bí, bí ngô. Thầy thôi đó là được chưa? Đem dịnh cho. Qua đây xem trái cây, ta bán trái cây khu vực Rồi mời mấy chị mình tham quan mua sắm đi mấy chị ơi. Đeo quẹo. một cái tô rất là to muối ớt. Sáng giờ bán được nhiều chưa cô? Ăn cũng nhiều rồi đâu ơi. Hay quá. Thế chôm nhãn. Trái này là mình ăn với muối hả cô? Muối ớt. Dặm đá đường nó ngon lắm. Mậm môi dữ trời, bán được không? Mậm môi dữ vậy. Dặm đá đường chứ tố ngon lắm. Mà dặm đá bỏ sữa vô cũng ngon nữa. Mình làm sinh tố cũng ngon luôn nữa. Cái này làm sinh tố là ăn ngon này. Quay sinh tố làm đi, ăn ngon lắm, bông sữa vô nè. Con đang quay phim nên là không phải ấy được. Dạ rồi. Ngon lắm. Mình sẽ ăn lại ăn muối ớt cũng được. Ăn muối ớt cũng được. Ăn muối ớt thì con chưa bao giờ ăn, nhưng mà ăn với đường với sinh tố thì con đã ăn rồi. Dặm đá đường ngon lắm. Dạ. Ký ức đẹp của chúng tôi lần đầu đối với bà con miền Tây như vậy đấy các bạn. Bán không được cũng cười, bán được cũng cười, gặp là cười, và quan điểm của bà con đó là cười cho vui. Thật tuyệt khi chúng ta đến đây trải nghiệm. Chợ nổi Cái Răng nằm trên nhánh của dòng sông Hậu chảy qua quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ. Và theo truyền thuyết thì tên gọi Cái Răng xuất phát từ câu chuyện hồi đầu thời khẩn hoang có con cá sấu rất lớn dạt vào đây, răng của nó cắm miệng vào đất này. Và trong cuốn Tự vị tiếng nói miền Nam của tác giả Vương Hồng Sển cho biết Cái Răng nguồn gốc từ chữ Khmer Karan, nghĩa là cà ràng, ông táo. Người Khmer ở Sa Tón hay còn gọi là Tri Tôn An Giang chuyên làm nồi đất và Karan chất đầy mùi ghe lớn. Sau đó thả theo dòng sông Cái đến đậu ghe ở chỗ chợ Cái Răng ngày nay để bán. Năm này qua năm nọ, lâu dần thì mọi người phát âm thành Ca Răng thành Cái Răng và rồi trở thành địa danh của chỗ này. Vé số trên sông. Vé số trên sông. Vé số trên sông. Được thành lập và phát triển hơn 100 năm nay, trải qua bao nhiêu thời kỳ thì chợ nổi Cái Răng đã thành nơi hội tụ của nhiều tàu thuyền cỡ lớn chuyên buôn về các mặt hàng nông sản tại Cần Thơ nói riêng và miền Tây nói chung. Nhờ vị trí nằm trên trục đường sông thuận lợi của quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, cho nên Cái Răng không khó để phát triển và hội tụ một nền văn hóa sông nước độc đáo
với đặc điểm chuyên giao thương về các mặt hàng trái cây, nông sản của đồng bằng sông Cửu Long. Với sức hút của chợ nổi Cái Răng đối với mọi người đó chính là sự gìn giữ, phát huy được nét đặc trưng vùng sông nước cũng như sự tươi ngon của hàng hóa nơi đây. Thấy tâm hồn mình sẽ rộng mở và phóng khoáng hơn, cảm nhận được sự khác biệt của cuộc sống nơi đây và thấy được sự chân thành, giản dị, hiếu khách hiếm có của những người con sông nước miền Tây nói chung. Bây giờ mời các bạn hãy cùng chúng tôi dạo chợ nổi và ngắm sinh hoạt của bà con. Cảm ơn tất cả các bạn.